em đi ra viện không? Trước đi 200 không đủ đâu. Đấy đồng cũng đòi đi xe. Nhiều bố về rồi này. Đấy.
Anh ơi, Đi đâu anh? đi ra huyện đi không? Có em đi xem đi ra viện không? Em mở được đâu? Em đi ra viện nhé. Lên thẳng viện luôn nha anh.
200 không đủ đâu. Đủ đâu, bây giờ đi 500 hết rồi. Để anh xem nào. Đâu có mấy đồng, còn tiền đấy anh là 200 thôi. Mấy đồng cũng đòi đi xe. Ê, anh lấy bằng ngày ấy. Đâu. Rồi, cái này còn không đủ tiền của anh ấy. Này, có hơn 200 bạc. Này còn đi thăm con nhỏ mà. Được rồi. Đi xuống đi, xuống đi. Không có tiền đòi đi xe. Đi, xuống đi xuống đi. Đấy, có tiền đòi đi xe. Kiếm này. Này, cái này này. Mẹ ơi. Đâu tay này. Nhiều đồ nhiều mấy. Yêu bố về rồi này. Có chuyện à? Sao anh vừa chuyển 2 bọn con? Ê, Đấy, bố đi đây. thế nào? Đi xe. Đó ăn cơm đây. Có cơm đấy. Đấy. Cơm đây. Bố con không lên đấy. Cơm. Nó mặc quần à? Không. Đói chưa? Đói thôi nhỉ? Anh bố nó thịt đây này, còng đây này. Ui ôi, còng đấy. Đói chưa? Cho một miếng nào. Đây, cho một miếng này, ăn được không? Ăn được Ăn. Cho ăn đi nào. Rồi còn đâu cũng học. Ăn đi. Anh ăn đi. Ăn đi. Đi chơi nhá. Gì? Cái gì kêu rồi đi từ nên rồi xấu rồi. Nhìn đây này. Đây đó. Đây là đây đâu, để rút ở đây này. Đấy. Ăn phải nhá. Đấy. Chứ. Con ngủ à? Đấy. Con ngủ à? Đây. Ôi dồi. Ôi dồi. À. Chặt chặt. Chặt. Thấy. Ăn. Ăn. Đi. Đây qua. Đấy. Rồi nhỉ? Có ăn cháo không? Em về, hôm qua nó ăn một tí thôi nữa, ăn không nhiều. Con chắc con ăn cháo đi nhá. Vâng, chứ không được đi không thôi nhá.
thế về giường kia đi, bác quay như này là bác sẽ không đúng đâu. Hôm nay đi rồi đúng không? Có mấy lần nữa. Sáng đi một lần, xong là chiều một lần. Nó chỉ thêm tiêu hóa. Ăn được hơn rồi cho ba tiếp tục nhé. Thì bác thêm đây tiêu hóa cho không? Vâng. Ôi đồ ôi. Đây, bố bé mẹ phát. Ôi giời. Cái đào đâu? Cộng này. Đấy. Cộng này. Và nó như thế nào? Ăn mà ăn cứ mỗi vào này nó bảo bỏ cái này thì chưa được đâu, còn cái kim ở đây này, cái kim ở trong này này không được bỏ nữa chưa? Cái kim ở trong này bỏ ra thì mai bác sĩ chặt. Nhưng mà đau là bỏ nhá, bỏ là bác sĩ bỏ không được bỏ, thấy chưa? Đây là bác sĩ đây này không được bỏ ra. Chưa? Đi bố vẫn là nó thì nó không được cái kia ra. Nó bảo bỏ cái này bố là nó không được bỏ. Cái đầu nó cơ. Không được kẹp chưa thôi. Cái đầu. Nào. Đây. Người ta biết là cái này.